Chào mừng bạn đến với sách video Chú ong hắt xì. Chúng ta hãy học cách để vượt qua những trở ngại nhé. Xin chào, mình tên là Billy. Mình sẽ chẳng bao giờ trở thành một chú ong thu hoạch phấn hoa được nếu mình không vượt qua bệnh dị ứng của bản thân. Mình phát ra âm thanh cứ như chiếc xe lửa chu chu vậy. Có lẽ mình nên bỏ cuộc chăng? Bác ong lớn tuổi khuyên Billy: "Này cháu có thể bỏ cuộc hoặc tiếp tục tiến lên và cố gắng hơn nữa." "Sao cơ ạ?" "Nếu đó là điều cháu thực sự muốn làm thì cháu phải cố gắng đạt được điều đó." Bác ong hỏi: "Cháu có thích mật ong không?" Billy đáp: "Dạ có ạ, con ong nào cũng thích ăn mật ong cả." Bác ong nói tiếp: "Mật ong được tạo thành từ phấn hoa. Chúng ta, những con ong thu hoạch phấn hoa, có một nhiệm vụ rất quan trọng. Nếu không có chúng ta thì tổ ong của chúng ta sẽ không có đủ thức ăn đâu." "Ồ, làm thế nào để cháu không còn hắt xì nữa để có thể trở thành một chú ong thu hoạch phấn hoa ạ?" "Có lẽ mình nên thử dùng cái đồ bịt mũi này xem sao." Đồ bịt mũi này không có tác dụng rồi." Billy thấy người nuôi ong đang lấy mật ong từ tổ ong. Billy nảy ra một ý tưởng. Cậu làm một chiếc mặt nạ. Billy rất háo hức để được đeo thử nó. Billy bay đến một bông hoa. Cậu hít vào. Cậu không hắt xì nữa. Chiếc mặt nạ có tác dụng rồi. Hôm nay là ngày diễn ra một cuộc đua lớn để xem ai sẽ trở thành những chú ong thu hoạch phấn hoa. Có rất nhiều chú ong đang cố gắng thử sức với công việc thu hoạch phấn hoa. Có cả những chú ong lớn và bé, mập và ốm. Những chú ong vội vàng bay từ bông hoa này sang bông hoa khác để xem ai lấy được nhiều phấn hoa nhất. Và người chiến thắng là chú ong Billy. Billy thích đi lấy phấn hoa lắm. Billy vượt qua bệnh dị ứng của mình để trở thành chú ong giỏi nhất có thể. Cậu ấy cũng nhận được rất nhiều mật ong nữa. Tất cả chúng ta có thể giống như Billy và vượt qua những trở ngại trong chính cuộc sống của mình. The ebook with the same name is available on Google Play. See the catalog for more Alfred books. Printed copies are also available on Amazon. Over 2 million free Alfred ebooks have been downloaded